Vâng, mến chào anh em. Hôm nay trên tay mình đây là một chiếc Zippo Armor anh em nhé. Và mẫu này là mẫu mới thì mình sẽ làm clip giới thiệu luôn. Thì hộp nó là hộp màu đen và chiếc Zippo này là Armor bằng đồng anh em nhé. Trên đây là khắc chìm, đây, khắc chìm ăn mòn vào sâu trong cái cây Zippo này. Thì dẫn tới là anh em dùng không mòn cái hình này anh em nhé. Rất là khó để mòn hình. Đấy, chủ đề này là một cô gái. Đây, rất là gợi cảm. Thì nó là hàng Armor thì đây trên đây sẽ có chữ Armor đây anh em nhé, và bên trong hộp nó cũng có cái khiên và chữ A như thế này. Thì cây này nó bằng đồng thôi. Đấy, nó như thế này, vỏ nó rất là đầm tay, chắc chắn. Cây này thì anh em dùng mà nếu có rơi rớt ấy, thì ở những cái độ cao nhất định nè, tầm khoảng 1 cho đến 1,5 mét rơi xuống thì nó ít bị cấn móp anh em nhé. Đấy. Còn nếu như những cái cây phổ thông ấy, thì khi mà rơi xuống ấy, đôi khi nó bị cấn ở những cái góc cạnh mà bị rơi xuống anh em nhé. Đấy, nói vậy thôi chứ mình cũng không khuyến khích anh em là dùng ẩu rồi làm rơi nhé. Tại vì dùng rơi thì nó cũng có xác suất là bị hỏng và gãy bản lề. Và chủ đề này thì đây mình sẽ zoom cho anh em xem một chút. Đây, cái mắt của cô gái đây anh em nhé. Mắt mũi cô gái này rất là đẹp, mũi rất là cao, bờ môi đây anh em nhé. Zoom nét hết sức có thể cho anh em, rất là gợi cảm. Nó như thế, khắc chìm sâu vào, và trên đây có một cái bông hoa hồng. Đấy, bông hoa hồng như thế này anh em nhé, rất là sắc sảo. Thì anh em dùng này, khi anh em đưa tay vào anh em xoa xoa thì nó cảm giác là nó cấn cấn anh em nhé, cấn cấn sâu vào. Đấy, đây cũng có một cái bông hoa này và một cái kim cương. Đấy, bông hoa, những cái cánh. Ok, thì bản lề cái này là kín anh em nhé, kín khít như thế này. Đấy, nên là nó cầm xăng tầm khoảng 5 đến 7 hôm. Đấy, nếu anh em biết cách sử dụng, biết cách làm cho nó cầm xăng tốt hơn thì nó có thể hơn nữa anh em nhé. Mình có những khách mà làm cho nó cầm xăng tầm khoảng 12 ngày, thậm chí là hơn anh em nhé. 12 ngày còn chưa hết xăng đấy. Đấy. Ok, cạnh bụng nó thì vàng bóng như thế này. Cây này thì như một thỏi vàng luôn. Về cái mộc đáy của nó, dòng Armor thì mộc đáy luôn luôn là mộc đáy lồi anh em nhé. Armor thì sẽ không có mộc đáy lõm. Đấy, cái chữ R này. Đấy, rất là tinh xảo, rất là nhỏ luôn. Anh em thấy không? Thấy cái chữ R trong cái chấm đâu, rất là nhỏ và tinh xảo. Đấy. 522 mộc đáy lồi, nét rất là tinh xảo. Khi mà anh em dùng sau một thời gian này thì nó sẽ ngã màu sang màu vàng. Đây, tiện đây thì mình có một cây như cái cây này này. Cây này từ năm 2018, cây này mình bán cho một anh khách, xong rồi anh ấy tặng cho một người, xong một người đấy dùng không bị rơi xuống sông anh em nhé. Rơi xuống sông cỡ cả một tháng hoặc là mấy tháng gì đấy, xong rồi mới mò anh được. Khi mò lên được thì nó gãy luôn cái này, nó mục mà nó gãy luôn cả cái lưới gà này. Đấy, anh em thấy không? Thì cái màu ban đầu dùng là màu như thế này. Đấy, nhưng mà rơi xuống sông thì nó ngã sang màu vàng như thế này. Cái này màu đen như thế này thì anh em mua một cái hộp metan polyp. Đây, anh em đánh bóng vào, bỏ bằng cái hạt lạc thôi. Nếu mà nhiều như thế này thì bằng cái hạt lạc, hoặc ít thì bằng cái hạt đậu, thì nó lại sáng bóng như thỏi vàng như thế này anh em nhé. Đồng có đặc tính như thế. Còn ví dụ như đây, cây này là cây Zippo fake anh em nhé. Đấy, cái vỏ này nó có màu vàng nhưng nó không phải là bằng đồng, nó là bằng thép. Cái này thì anh em đánh bóng cái này lên thì đánh cả năm cũng không thể sạch sáng bóng được như thế này anh em ơi. Đấy. Ok, thì mình bóc nhanh cho anh em xem ở bên trong nó luôn. Đấy, nó như thế anh em nhé. Mỗi dòng Zippo thì có một cái vẻ đẹp nhất định và một thế mạnh riêng của nó anh em nhé. Ví dụ dòng Armor thì nó đầm tay chắc chắn, nó dày dặn, nhưng mà âm thanh nó thì nó nghe trong anh em nhé, nó không vang bằng cái dòng phổ thông. Đấy, là mình nói cho anh em biết là cái âm thanh nó sẽ không vang cho lắm anh em nhé, nó không thiên về âm thanh. Bản lề thì cứng cáp, ruột này thì bằng thép chuyên dụng anh em nhé, thép chuyên dụng không dỉ, và vỏ với ruột thì sản xuất cùng năm 22. Đấy, cùng năm 22 anh em nhé. Và chữ cái thì A B C D E F thì thường là lệch nhau mấy tháng là tất nhiên rồi. Đấy. Nguyên nhân lệch là anh em tự tìm hiểu nhé, mình nói rất là kỹ rồi. Đấy, cổ đá rất là này. Đấy anh em nhé.
châm xăng thì châm vào đây. Để mà muốn mà cầm xăng lâu ấy thì mình hướng dẫn anh em nha. Khi anh em mua về, anh em tháo cái tim này ra, tháo ra xong anh em xếp hình cái bấc hình zigzag ấy, xong anh em lấy cái miếng ni lông, anh em bọc cái ruột này lại và anh em dùng thôi là nó sẽ cầm xăng tốt hơn anh em nhé, thậm chí có thể là hơn chục này. Ok, với một cái cây mà Armor dày dặn, vỏ dày gấp gần 1,5 lần bình thường như thế này. Đấy, rất là chắc chắn thì anh em cầm đi trên tay thì rất là thích. Mà nếu anh em đi uống rượu, anh em để ở trên bàn mà anh em đi vệ sinh ấy, lúc anh em quay lại thì cái nịt cũng không còn mất là chắc. Và cây này thì anh em muốn lấy thì nhanh tay alo cho shop nhá, shop sẽ ship siêu đi cho anh em, hàng đến nơi anh em kiểm tra đúng hàng rồi anh em nhận và thanh toán tiền sau thôi. Bảo hành trọn đời anh em nhé, bảo hành lưới gà này, bản lề này và cái bông bản lề, bông búa. Đấy. Ok, cây này thì hiện tại shop vẫn đang sale giá chỉ là 990.000 thôi anh em nhé, 990.000 rất là đẹp. Còn nếu như anh em muốn xem thêm nhiều mẫu khác ấy, thì trên website của mình nhé, trên website của mình anh em đợi mình một chút. Đây, anh em cứ lên Google, anh em gọi chữ zipman.vn nhé là ra thông tin của shop mình. Vâng, cảm ơn anh em đã xem video của Zipman. Kính chào tạm biệt ạ.